parésie droite. Đây là một cái bệnh nhân nam 65 tuổi đột ngột cách đây 2 tiếng thì bị không có nói được aphasia có thuận môn, kèm theo nữa là yếu cái tay ở bên phải. On suspecte un accident vasculaire cérébral. Người ta nghi rằng là có tai biến mạch máu não ở cái trường hợp này. Dans quelle région on va chercher devant la clinique? Như vậy thì với cái bệnh sử lâm sàng như thế này, một cái không nói được với cái yếu cái tay phải thì các bạn sẽ tìm ở cái vị trí nào? Donc, hémiparésie droite, on va chercher dans l'hémisphère gauche. Bây giờ vì có yếu cái tay trái thì cho nên yếu tay phải cho nên mình sẽ đi tìm tổ bắn cầu trái. L'aphasie, on va aussi chercher dans l'hémisphère gauche. Và bệnh nhân có cái không nói được aphasia thì mình cũng đi tìm cái xương tổn bắn cầu trái. Donc, cliniquement, on suspecte un accident ischémique plutôt sylvien gauche. Thì với cái lâm sàng như thế này thì mình chủ yếu mà mình sẽ nghĩ tới là một cái tai biến mạch máu não thuộc vùng chi phối của động mạch não giữa bên trái. Alors, quand on suspecte un accident vasculaire cérébral, il faut faire une imagerie cérébrale en urgence. Khi các bạn nghĩ tới một cái tai biến mạch máu não trên lâm sàng thì chúng ta sẽ chụp cái hình CT cấp cứu. Parce que le même tableau clinique, il peut être dû soit à un accident ischémique, soit à un accident hémorragique. Thì khi mình nghĩ cái tai biến mạch máu não thì có thể là một cái tai biến xuất huyết mà cũng có thể là tai biến thiếu máu nuôi. Si un accident hémorragique, on ne va surtout pas faire de thrombolyse, on ne va pas mettre de traitement anticoagulant, c'est très dangereux. Nếu như mà đó là cái tai biến là xuất huyết thì mình không có thể là để tiêu sợi huyết được, tại vì nó sẽ có cái nguy cơ xuất huyết và như vậy sẽ rất nguy hiểm. Si c'est un accident ischémique aigu, comme ici, les symptômes datent de 2 heures, on peut éventuellement faire une thrombolyse intraveineuse ou une thrombectomie. Trong trường hợp đây là một cái tai biến thiếu máu nuôi thì các bạn thấy cái thời gian chúng ta còn rất sớm, chỉ có 2 tiếng đồng hồ thôi, thì với cái CT thì chúng ta có thể là cái tiêu sợi huyết qua đường tĩnh mạch. Ici, on ne voit pas de lésion hémorragique aiguë, il n'y a pas de lésion spontanément hyperdense dans la tête. Trong cái trường hợp này thì chúng ta hoàn toàn không nghĩ gì đến cái xuất huyết, không có một cái tăng mật độ tự phát nào ở trong sọ. Est-ce que vous voyez un accident ischémique? Các bạn có như vậy thì mình đã loại được cái tai biến xuất huyết rồi. Thì trên cái hình này các bạn có thấy cái bằng chứng nào gợi ý rằng là một cái tai biến thiếu máu nuôi không? C'est même pas facile, même avec la clinique, on ne voit pas grand-chose. Không phải lúc nào cũng dễ dàng ha, kể cả là trong trường hợp này mình biết lâm sàng nó là như vậy, mình cũng chú ý tới những cái vùng mà có thể bị bệnh, nhưng mà trên trường hợp này thì cũng khó mới nhận ra. Dans les 2 ou 3 premières heures, les signes ils sont très discrets, parfois on ne voit rien du tout. Trong vòng 2-3 giờ đầu tiên thì những cái biến đổi, những cái thay đổi ở trên cái hình là nó rất là tinh tế, có nhiều khi không nhận ra được gì hết, không có cái sự khác biệt. On va chercher un thrombus sur le trajet d'une artère, on n'en voit pas, il n'y a pas d'hyperdensité spontanée sur le trajet des artères. Ví dụ như trong trường hợp này mình đi tìm dấu trực tiếp, mình tìm thử xem nó có cái cục huyết khối ở trong động mạch hay không, thì mình đi xem chỗ vị trí đường đi của cái động mạch, không có thấy cái huyết khối ở trong động mạch. On cherche une diminution de densité de la substance grise, donc soit au niveau des noyaux gris centraux, soit au niveau du cortex, mais là on ne voit pas d'anomalie. Hoặc là mình sẽ đi tìm một cái dấu giảm đậm độ của cái mô não, thì thường là nó ở trong cái vùng nhân xăm trung ương, hoặc là ở cái vùng thùy đảo, thì ở đây mình không thấy gì bất thường hết. Pour l'instant, on ne sait pas si le patient il a fait un AVC où il n'y a pas encore beaucoup de signes, ou s'il a fait une crise d'épilepsie, par exemple, avec un déficit post-critique. Như vậy thì ở đây cũng chưa nói được, cũng chưa kết luận được cái này là cái tai biến mạch máu não từ đầu, hay là đây là một cái gọi là yếu nửa người, yếu sau cái cơn động kinh. Sau một cái cơn động kinh bệnh nhân cũng có thể bị yếu. Qu'est-ce qu'on peut faire pour faire le diagnostic? Như vậy thì chúng ta sẽ làm gì để chúng ta đi đến cái chẩn đoán sau cùng? Déjà faire un angioscanner. Các bạn làm cái hình CT angio. Voilà, ça c'est dans son angioscanner. Qu'est-ce que vous en pensez? Đây là cái hình mà chụp CT angio với cái hình cái kết quả như thế này, các bạn có nghĩ gì không? On ne voit pas de grosse occlusion artérielle, on voit bien le
terminaison des carotides, les artères sylviennes, les branches sylviennes des deux côtés, on en a. Ở đây thì mình thấy cái động mạch cảnh trong, rồi động mạch ở giữa, động mạch não trước ở bên phải, rồi ở bên trái vẫn thấy được các nhánh của động mạch ở giữa. On n'a toujours pas le diagnostic. On n'a toujours pas le diagnostic. Cho nên tới đây mình vẫn chưa có cái chẩn đoán gì hết. Mais si on fait une séquence de perfusion, on voit qu'il y a un trouble de perfusion. Nhưng mà nếu mà tiếp tục chúng ta làm cái định tưới máu não thì chúng ta thấy một cái vùng nuôi ở đây. La perfusion, ça renseigne sur la vascularisation des capillaires, des tout petits vaisseaux. On ne voit pas ces tout petits vaisseaux sur l'angioscanner. Sur l'angioscanner, on voit les gros vaisseaux, mais parfois il y a des occlusions distales qu'on ne voit pas bien sur l'angioscanner. Thì mục đích của cái hình mà CT tưới máu não là mình sẽ coi cái phần mao mạch. Thì cái hình CT angio hồi nãy mình thấy là hình CTA đó, mình chỉ coi được các mạch máu lớn thôi, chứ mình không có coi được các cái mạch máu nhỏ, coi được cái phần mao mạch. Thì nhờ cái hình CT tưới máu não mình mới đánh giá được cái vùng mao mạch. Ce patient a une occlusion d'une branche sylvienne superficielle gauche en distalité avec un trouble de perfusion. Trong cái trường hợp này thì như vậy là cái vùng mà cái máu nuôi của mình đó, mình thấy nó có rối loạn tưới máu nuôi, và cái vùng của mình là cái vùng nông của cái động mạch ở giữa. Et là, il y a un logiciel qui vous dit là où c'est rouge, le cerveau il est mort, et là où c'est vert, c'est encore vivant. On peut sauver la zone qui est verte si on débouche l'artère. Trên cái hình này, nhờ cái phần mềm nó sẽ cho mình biết được cái màu đỏ là cái vùng mà mô não đã chết rồi, còn cái màu xanh là cái vùng mà mô não nó vẫn còn sống. Thì nếu như mà mình lấy được cái huyết khối ở trong cái động mạch thì mình có thể cứu được cái vùng màu xanh. Alors là, même s'il n'y a pas beaucoup de tissu à sauver, ça peut être intéressant de faire une thrombolyse intraveineuse, comme c'est une occlusion distale. Ça peut marcher sur les occlusions distales, ça peut améliorer un peu le patient. On peut faire une thrombolyse intraveineuse là. Thì ở đây mình thấy là cái vùng mà nó còn sống đây, nó rất nhỏ. Thì với cái lượng này đó, nếu mà mình ly giải huyết khối, mình dùng cái tia sợi huyết qua đường tĩnh mạch đó, mình vẫn có thể cứu được cái phần này chứ không bắt buộc là làm qua đường động mạch. Pour faire une perfusion, on va injecter du fluide de contraste par voie intraveineuse. Để làm cái hình CT tưới máu não thì chúng ta sẽ tiêm cái thuốc cản quang vào tĩnh mạch. Le principe c'est le même au scanner ou en IRM. Cái nguyên tắc, cái nguyên lý mà để có được cái hình CT tưới máu não hoặc là cộng hưởng từ tưới máu não là giống nhau. Au scanner on injecte le iode, en IRM on injecte du gadolinium, mais autrement le principe c'est le même. Đối với CT thì chúng ta sẽ tiêm thuốc cản quang có iốt, còn đối với cộng hưởng từ thì chúng ta tiêm cái thuốc tương phản có gadolinium, còn cái nguyên tắc của hai kỹ thuật này thì giống nhau. On injecte à la pompe, un peu fort, 4 cc par seconde, 5 cc par seconde. Chúng ta sẽ dùng một cái bơm pin điện để chúng ta bơm, và cái tốc độ bơm sẽ là khoảng 4-5 cc, 4-5 ml một phút. Si vous avez une petite voie veineuse qui ne permet pas de faire un gros débit, vous pouvez quand même faire une perfusion à plus bas débit, ça donne quand même des renseignements utiles. Si vous avez pas une bonne voie veineuse, vous avez un petit cathlon, vous pouvez quand même injecter à 2-3 cc par seconde, vous aurez quand même des bons renseignements. Oui, c'est possible, oui. Nếu như mà cái đường tĩnh mạch của mình đó, nó không có tốt lắm, cái đường kính của cái tĩnh mạch nó nhỏ, thì các bạn vẫn có thể bơm với tốc độ khoảng 2-3 ml phút cũng được, cũng có 2-3 ml giây cũng được, và cũng cho cái kết quả như nhau, không sao hết. Donc on injecte le produit, puis on va faire des coupes toutes les secondes, toutes les 2 secondes, toutes les 3 secondes par exemple. On va dire toutes les 2 secondes pendant 1 minute pour un niveau de coupe ou bien pour plusieurs niveaux de coupe. Ở cùng một cái vị trí của cái não thì chúng ta sẽ chụp các cái hình cách nhau khoảng 2 giây, 3 giây, tức là cứ mỗi 2 giây đến 3 giây thì chúng ta chụp cái một lần và chụp kéo dài trong vòng 1 phút.
Voilà, donc là, c'est le même niveau de coupe. Là, le point de contraste, il n'est pas encore arrivé dans la tête. Ví dụ như đây là cái hình đầu tiên, các bạn thấy các lát cắt đó là hình dạng của nó giống nhau hết. Thì đây là cái lát cắt đầu tiên, lúc này thì là chưa có thuốc đi vào trong mạch máu. Il commence juste à arriver dans les grosses artères, on voit les artères cérébrales antérieures. Bắt đầu thuốc nó đi vào, thì ở đây chúng ta thấy là thuốc nó ở trong cái động mạch não trước. Après, progressivement, on voit les artères plus distales. Ensuite, après, on commence à voir les capillaires. Et après, on ne voit plus que les veines. Rồi, tiếp theo nữa thì chúng ta thấy được các cái mạch máu ở xa, ở thận. Đó, rồi chúng ta thấy ở cái phần mau mạch. Đó, rồi sau đó thì chúng ta chỉ còn thấy thuốc ở trong phần tĩnh mạch mà thôi. Alors là, c'est l'exemple d'une tumeur cérébrale. Đây là một cái ví dụ về một cái u não. On voit que la tumeur est très hypervasculaire. Dès les temps précoces, il y a une très forte vascularisation capillaire de la tumeur. Thì chúng ta thấy là cái u này là có nhiều mạch máu tới lui. Đó, thì ở cái giai đoạn mà cái phần hoạt động mạch sớm ấy, thì nó đã có thuốc rất là nhiều. Donc, selon le scanner que vous avez, vous pouvez faire soit un seul niveau de coupe, si vous avez un scanner dans les barrettes. Si vous avez 64 barrettes, vous pouvez faire beaucoup de niveaux de coupe, ouvrir tout le cerveau. Thì tùy theo cái máy CT của các bạn là nó có bao nhiêu lát cắt. Nếu mà ví dụ như là cái máy chúng ta chỉ có một giải đầu dò thôi, thì mình chỉ làm ở một vị trí thôi. Còn nếu như mà giả sử như mình có máy 64 lát cắt đi, thì cái vùng phủ của mình nó rộng hơn, thì mình sẽ làm được nhiều lát cắt. Les scanners récents, on peut faire tout le cerveau, toutes les 2 secondes. Thì nếu mà ví dụ như giờ cái máy của các bạn nó rất là hiện đại, các bạn có rất nhiều lát cắt, thì nó chụp rất là nhanh, và như vậy thì mình lấy được toàn não, cứ mỗi 2 giây mình chụp một lần, mỗi 2 giây mình chụp một lần. Après, à chaque niveau de coupe, on regarde comment circule le produit de contraste. Và ở mỗi một cái vị trí của lát cắt đó, thì chúng ta sẽ quan sát để coi là cái thuốc cản quang nó đi vào trong mạch máu ở từng thời điểm vậy nó thay đổi như thế nào. C'est utile dans plusieurs situations. Cái kỹ thuật mà CT tuyến máu não này nó có lợi trong nhiều cái tình huống khác nhau. Par exemple, là c'est une tumeur cérébrale. On sait que les tumeurs malignes, elles sont plus vascularisées que les tumeurs bénignes, en tout cas chez l'adulte. Đối với mà người lớn á, thì chúng ta biết rằng là các cái u não ác tính á, thì cái mạch máu của nó tới nuôi nhiều hơn. Si on hésite entre un abcès cérébral et une tumeur maligne, comme une métastase, on peut faire une séquence de perfusion. Ví dụ như bây giờ chúng ta trên cái hình CT chúng ta không phân biệt được đây là cái áp xe não hay là cái u ác tính hoại tử, thì chúng ta có thể sử dụng cái perfusion này. La paroi des abcès elle est peu vascularisée, alors que la paroi des tumeurs malignes, les métastases et glioblastome, elle est hypervasculaire. Một cái vỏ bao của cái áp xe não thì có ít mạch máu tới nuôi, trong khi một cái vỏ của cái u ác tính hoặc hoại tử thì sẽ có nhiều mạch máu tới nuôi. De toute façon, si vous suspectez un abcès ou une tumeur, vous allez injecter le produit de contraste. Donc c'est intéressant d'utiliser cette injection pour faire en plus une séquence de perfusion qui dure 1 minute. Nếu mà mình làm cái hình CT không có thuốc, khi mình nghĩ hoặc là cái này là áp xe não hoặc là cái này là u não, thì như vậy mình sẽ phải bổ sung tiếp cái phần là có viên thuốc. Như vậy thì mình lợi dụng cái thuốc của mình á, mình làm luôn cái hình perfusion. Thì cái hình này nó chỉ tốn có một phút thôi, thì mình sẽ có được thêm nhiều thông tin hơn. L'imagerie de perfusion, c'est la routine maintenant. C'est vraiment la routine. Dans les services de radiologie en France, on en fait, dans mon service, on en fait 10 ou 20 par jour. Oui, au moins 10 par jour. Đối với ở bên Pháp á, thì cái phần mà CT tuyến máu não thì bây giờ nó trở thành thường quy rồi. Như ở khoa chúng tôi thì mỗi ngày như vậy thì có tối thiểu là 10 ca làm CT tuyến máu não. C'est pas compliqué. Cái kỹ thuật này không có gì là phức tạp cả. Ça vous donne des images comme ça. Rouge c'est mort, vert c'est vivant. Thì sau đó thì mình sẽ xử lý thì cái phần mềm nó sẽ cho mình những cái hình như thế này. Cái gì là màu đỏ đó thì là cái mô não đã chết rồi, còn cái màu xanh đó là mô não còn sống. Là c'est le volume sanguin cérébral, c'est les vaisseaux qui circulent. Rouge, il y a beaucoup de vaisseaux. Noir, il n'y a pas beaucoup de vaisseaux. Thì ví dụ như trên cái sơ đồ này thì cái gì màu đỏ đó là máu còn lưu thông, còn cái chỗ màu xanh màu đen này là không có còn máu lưu thông.
Il ne faut pas en avoir peur. Các bạn đừng có sợ, nghĩa là mình cứ làm rồi mình sẽ, nó không có khó là mình sẽ quen, chứ thấy nhiều cái hình, nhiều cái sơ đồ quá cái mình sợ, mình không dám làm, thì không nên. Vous voyez, pour cet AVC, c'était plus facile d'interpréter la perfusion que le scanner sans injection de même heure de scanner. Thì các bạn thấy đó, ví dụ như trong cái trường hợp thay biến mạch máu não này, nếu mà mình có được cái hình mà nó có màu như thế này, thì cái chẩn đoán của mình nó dễ dàng hơn. Thay vì là các bạn có cái hình không có thuốc hoặc là cái hình CT angio mình đâu có dám kết luận gì, còn với cái hình mà túi máu não có màu như vậy thì chẩn đoán của mình nó dễ dàng hơn. Si vous n'êtes pas très fort, vous devez avoir peur du scanner sans injection, vous devez ne pas avoir peur de la perfusion, c'est beaucoup plus facile. Vous devez avoir peur d'interpréter un scanner sans injection, c'est plus difficile qu'interpréter une perfusion. Thì thật ra ông nói là mình sợ đọc cái hình túi máu não, nhưng mà đúng ra đọc cái hình mà không có tiêm thuốc á, thì nó sợ hơn, nó khó hơn là đọc cái hình túi máu não này. Ne me croyez pas, mais moi je vous dis la vérité, c'est la vérité que je vous dis. Đó thì đó là cái kinh nghiệm của ông hồi đó, thì với lại ở trong khoa ông thì các bác sĩ mới làm thì sợ, nhưng mà đúng ra là làm cái hình túi máu não đọc dễ hơn là cái hình CT không đấy hoặc là CT angio. Ça peut être très utile. Và như vậy thì cái thông tin của nó rất là có ích cho mình. Comment est le tonnage de douleur? Par exemple, parce que ici, Je vais tout vous expliquer. Thì để từ từ tôi sẽ giải thích. Alors, quand on injecte du fluide de contraste, on peut regarder l'évolution de la densité de l'image. D'abord, le contraste n'est pas arrivé dans la tête. Sur les premières images que je vous ai montrées, le contraste n'était pas arrivé. Donc la densité ne change pas. Ça, c'est le temps, ça, c'est la densité. Thì bây giờ khi mình tiêm thuốc cảm quang vào trong mạch máu á, thì mình sẽ làm gì? Mình sẽ quan sát cái đậm độ của cái thuốc ở trong cái mạch máu theo thời gian. Thì cái đường biểu diễn thì đây là theo thời gian, và đây là cái đường đậm độ của cái thuốc đó, mà mình thấy cái nồng độ thuốc đó là nó biểu diễn là nó màu trắng nhiều hay không. Thì những cái lát cắt đầu tiên thuốc nó chưa có vào trong mạch máu thì mình không có thấy. On fait des images toutes les 2 secondes. Toutes les 2 secondes, on fait une mesure de densité et on va obtenir quelque chose, une valeur. Thì như vậy thì trong những cái giây đầu tiên, cứ mỗi 2 giây mình chụp lần, mỗi 2 giây mình chụp lần, mỗi 2 giây mình chụp lần. Nhưng mà ở cái giai đoạn đầu thuốc nó vẫn chưa có vào mạch máu, cho nên mình vẫn chưa có thấy màu trắng. Donc jusque-là, le contraste il n'est pas arrivé, la densité de l'image ne change pas. Như vậy thì cái thuốc đó chưa có vào, cho nên là cái đậm độ của cái mạch máu cũng không có gì thay đổi. Ensuite, quand le contraste arrive dans la tête, la densité va augmenter. Il y a l'iode qui est blanc, donc ça va, la densité va augmenter. Thì sau đó thì khi thuốc nó vào trong mạch máu thì chúng ta thấy là cái mạch máu nó trắng lên, tại vì thuốc nó cái iốt nó làm tạo màu trắng, thì cái nó trắng dần đó, và tới lúc cái đỉnh cao nhất, cái trắng nhiều nhất. Et après, quand on injectait à la pompe rapidement, le contraste va ressortir de la tête et la densité va revenir à la normale. Thì chúng ta bơm bằng cái bơm tim tự động, thì thuốc nó vào trong cái não của mình, nhưng mà rồi nó cũng đi ra, thì khi bắt đầu thuốc nó ra khỏi cái mạch máu của não thì cái đậm độ nó giảm dần đi. Alors, on peut décrire plein de choses compliquées. Thì ở đây các bạn thấy người ta mô tả nhiều cái chuyện thấy rất là rắc rối. Là, c'est le temps qu'il faut pour que le contraste arrive dans la tête. Cái khoảng này là khoảng thời gian để cho thuốc nó đi vào trong cái mạch máu não. Ça, c'est le temps pour que le contraste change au maximum, pour que la densité change au maximum. C'est le temps public. Đây là cái thời điểm, đây là cái thời gian để cho thuốc đạt được cái đỉnh cao nhất. La largeur de la courbe, c'est le temps moyen pendant lequel le sang circule dans la tête. Cái chỗ mà cái khoảng rộng nhất là cái thời gian mà thuốc nó lưu thông ở trong cái não. La surface de la courbe, c'est le volume de vaisseaux qui circulent dans la région qu'on regarde. Cái
diện tích ở trong cái đường ở dưới cái đường biểu diễn này, đó là cái thể tích máu ở trong cái vùng đó. Alors, si on a un AVC, le contraste ne va pas arriver dans la région qui est morte. Les vaisseaux, ils seront morts, il n'y aura pas de sang qui va circuler, il n'y aura pas de contraste qui va circuler dans le vaisseau, la courbe, elle restera plate. Đối với một cái vùng não mà nó đã bị thiếu máu nuôi mà nó chết rồi thì không có máu ở trong cái vùng đó, như vậy thì là không có thuốc đi vào trong mạch máu ở cái vùng não đã chết. Như vậy thì mình không có được cái đường biểu diễn này, và cái đường đó nó sẽ là cái đường thẳng thẳng ngang luôn, tại vì thuốc nó không có vô được trong cái vùng đó. Dans les zones d'AVC, là où il y a de la nécrose, les vaisseaux ils sont détruits, ils ne circulent plus, donc ça restera noir. La densité sera la même au début comme à la fin, ça va pas bouger. Như vậy thì trong cái vùng mà cái mô não mà nó đã hoại tử, cái mạch máu nó đã bị hư rồi, thuốc nó không có vô được, trong đó không có máu lưu thông. Như vậy thì nếu mà mình vẽ cái đường cong mà thuốc đó thì nó thẳng từ đầu cho đến cuối, thì không có thuốc vô được. Ça correspond aux zones rouges de l'AVC de tout à l'heure, là où c'était mort. Thì như vậy thì nó sẽ tương ứng với cái vùng màu đỏ trên cái hình CT mà hồi nãy mình thấy. Le logiciel du scanner, il a vu que le sang ne circulait pas dans la zone de nécrose, il fait apparaître ça en rouge pour montrer au radiologue que c'est mort. Thì cái phần mềm nó sẽ tạo ra cho mình một cái hình màu đỏ vậy để nó giúp cho cái người bác sĩ hình ảnh học thấy dễ dàng hơn. Il y avait aussi des zones vertes. Rồi bây giờ mình sẽ nói với cái vùng màu xanh lá. Le sang il circule pas bien, mais il arrive quand même dans la zone qui est mal perfusée. Máu nó cũng tới được, nhưng mà nó vẫn còn máu tới, nhưng mà cái vùng đó nó tới ít hơn bình thường. Quand une artère est bouchée, par exemple l'artère sylvienne, parfois le sang il passe par l'artère cérébrale antérieure ou l'artère cérébrale postérieure, et puis il revient vasculariser un peu le territoire sylvien. Ví dụ như giờ giả sử như mình bị tắc cái động mạch ở giữa đi, thì nó sẽ có những cái nhánh tàn hệ từ cái động mạch ở trước hoặc từ động mạch ở sau để nuôi cho cái vùng động mạch ở giữa nó bị tắc. Thành ra là trong cái vùng này nó vẫn có máu tới nuôi nhưng mà nó ít hơn. Donc à ce moment-là, la courbe elle sera pas plate, elle sera décalée, le sang il va arriver plus tard, le contraste il va arriver plus tard par ici, la courbe elle sera décalée dans le temps. Parce que le sang il met plus de trajet pour arriver. Thì trong trường hợp đó cái đường biểu diễn của mình nó sẽ như thế nào? Máu nó sẽ tới trễ hơn, thay vì nó đi trực tiếp bằng cái động mạch ở giữa thì nó đi qua các tàn hệ của động mạch ở trước hoặc động mạch ở sau. Như vậy thì cái đường mà thời gian để đạt cái đỉnh để có thuốc ở trong đó nó sẽ chậm hơn, nó lệch hơn, và cái đỉnh cao thì nó cũng thấp hơn, tức là cái đường của mình nó sẽ lệch sang bên tay phải, tức là thuốc nó tới chậm hơn và cái nồng độ thuốc nó cũng thấp hơn. En IRM c'est pareil. Trên cộng hưởng từ thì nó cũng tương tự như vậy. Simplement le gadolinium, pour faire des images rapidement comme ça, toutes les 2 secondes, il faut faire des séquences en écoplanar qui sont pondérées T2 étoiles comme ça, et le gadolinium il est noir. Contrairement à l'iode, il est noir, il est noir. Thì đối với cái hình cộng hưởng từ đó thì chúng ta sẽ sử dụng những cái xung mà EPI, ecoplanar mà nó nhanh, và nó có cái khác á, là cái gadolinium á, mà khi nó vào trong mạch máu thì trên cái hình cộng hưởng từ là nó màu đen, thay vì trên cái hình CT á, thì những chỗ nào mà của mạch máu tức là có iốt vô thì nó màu trắng, thì trên hình cộng hưởng từ thì nó là những cái màu đen. Donc là on a fait différentes images dans le temps, au même niveau de coupe. Như vậy thì các bạn thấy là cùng một lát cắt ở cùng một cái vị trí mà chúng ta theo thời gian chúng ta sẽ có cái hình nó khác nhau, và tùy theo cái thuốc nó vào trong cái mạch máu.
Ne regardez pas la grosse tache noire, c'est un artefact, c'est quelqu'un qui a un dentier, des dents en métal, c'est des artefacts. Cái thuốc màu đen to to này các bạn đừng có quan tâm, cái này là cái artefact do bệnh nhân có đặt cái răng cá, răng mà có kim loại bên trong cho nên nó bị artefact. Donc là, le contraste n'est pas encore arrivé. Là, il commence à arriver dans les gros vaisseaux. On voit que ça devient noir, c'est le contraste. Trên cái hình đầu tiên này là thuốc nó chưa có vào trong mạch máu. Qua cái hình thứ hai thì chúng ta thấy bắt đầu thuốc nó vào trong mạch máu và những cái điểm màu đen này. Et tout de suite, on voit que ça ne circule pas pareil à droite et à gauche. Và các bạn thấy mà so sánh cái lưu thông của máu ở mắt cổ phải và mắt cổ trái thì thấy nó khác nhau. Thuốc nó vào được trong các mạch máu ở mắt cổ phải, trong khi mắt cổ trái không có thuốc vào. Là, on voit que le contraste, il arrive bien du côté droit, mais du côté gauche, il arrive très mal. Cái tương phản ở hai mắt cầu trái và phải trên cái hình này là rất rõ. Thuốc nó vào rất nhiều ở trên các mạch máu mắt cầu phải, trong khi mắt cầu trái thì không có thuốc, không có mạch máu, không có lưu thông, thuốc nó không vào được. Il y a un beau trou de perfusion dans le territoire sylvien gauche. Như vậy thì chỗ này là mình gọi là có rối loạn tứ máu não ở cái mắt cầu trái. Alors, si on regarde bien, il y a différentes zones dans ce trou de perfusion. Thì chúng ta thấy mình đánh giá được cái vùng mà có rối loạn tứ máu. Il y a une zone où le contraste n'arrive jamais. Par ici, par exemple, il n'y a jamais de contraste. C'est mort, c'est complètement mort. Les vaisseaux ils sont bouchés, le cerveau il est mort par ici. Nếu mà các bạn nhìn chi tiết hơn nữa là có những cái vùng hoàn toàn không có một chút máu tới nào hết. Đó, thì cái vùng này là cái vùng não mà hoàn toàn nó đã chết rồi. Là par contre il y a des zones où le contraste il arrive plus tard et pas beaucoup, mais il arrive quand même, donc ça c'est encore vivant. Trong khi đó thì ví dụ như cái vùng ở phía ngoại biên, phía bên ngoài này nè, thì vẫn còn mạch máu tới lui, nó tới nhưng mà nó tới chậm. Đó, thì những cái vùng này là cái vùng còn sống. Có máu, vẫn còn máu tới lưu thông tới lui nhưng mà nó tới chậm và tới ít hơn bên kia. Comprenez ou pas? Các bạn có hiểu cái nguyên lý không? Bon, si on n'a pas de logiciel compliqué, on peut juste regarder les boucles natives, on voit comment circule le contraste. Nếu mà chúng ta không có được cái phần mềm mà nó tính toán sẵn cho mình thì mình quan sát bằng những cái lát cắt trực tiếp như thế này cùng một vị trí ở nhiều thời điểm khác nhau và mình quan sát cái lượng thuốc nó lưu thông ở trong mạch máu của các cái vùng. Si vous avez un scanner multibarrette et que vous n'avez pas de logiciel pour traiter la perfusion, vous pouvez quand même faire la perfusion et l'interpréter. Đó, thì nếu mà chúng ta không có được cái máy mà đa lát cắt, đa giải đầu dò và có một cái phần mềm mà cho nó thuận tiện á, thì chúng ta có thể làm thủ công mình quan sát như thế này. Aussi demander à l'ordinateur, j'aime bien les images en couleur. Vous allez mettre en rouge où ça circule bien, en noir, en bleu où ça circule pas bien, par exemple. Thì với cái phần mềm thì cái máy sẽ tự động cho mình cái vùng mà đã chết rồi màu đỏ, còn cái vùng mà còn sống thì nó cho mình màu xanh lá thì mình dễ dàng nhận ra hơn. Vous pouvez dire par exemple, je veux voir faire une cartographie, une nouvelle image en couleur, où on regarde le time to peak, le temps qu'il faut pour le contraste pour arriver dans l'image, partout dans l'image. Thì mình có thể yêu cầu cái phần mềm nó làm cho mình cái bản đồ về cái thời gian mà để thuốc đạt được cái đỉnh cao nhất của TTP. Là par exemple, c'est quelqu'un qui a un accident ischémique sylvien droit. Ví dụ như bây giờ đây có một cái người bị một cái tai biến thiếu máu nuôi ở mắt cổ phải. En IRM, c'est beaucoup plus facile de voir la lésion ischémique aiguë qu'au scanner. Trên cái hình cộng hưởng từ thì chúng ta dễ dàng nhận ra cái vùng mà thiếu máu nuôi trên cái hình cộng hưởng từ so với hình CT. En IRM, avec les séquences de diffusion, on voit très tôt les lésions ischémiques. Dès les premières minutes, ça devient blanc. Thì đối với cái hình cộng hưởng từ mà trên cái xương là diffusion này thì cái vùng mà bị thiếu máu nuôi trong một cái khoảng thời gian rất sớm thì chúng ta có thể nhận có được cái hình này. Chez ce patient, on voit qu'il y a un infarctus sylvien profond, on ne voit pas de lésion du territoire sylvien superficiel. Trên cái bệnh nhân này là chúng ta có một cái nhồi máu não mà thuộc vùng chi phối sâu của động mạch não giữa, còn cái phần nông của động mạch não giữa thì không có bị ảnh hưởng. Là, on a les coupes de la perfusion, vous voyez, à différents temps à l'injection. Trên đây là chúng ta cũng có cái hình tứ máu não hoặc
cộng hưởng từ, và em cảm thấy là nó ở những cái thời điểm khác nhau. Donc on voit que ça circule plus lentement dans le territoire sylvien droit que de l'autre côté. Là, ça circule un peu plus lentement dans le territoire sylvien droit que de l'autre côté. Thì chúng ta thấy là cái lưu thông của máu ở bên bán cầu phải nó chậm hơn so với bán cầu trái. Et on voit que ça circule quand même pas mal, même si le contraste il arrive de façon un peu retardée, il arrive quand même beaucoup dans le territoire sylvien superficiel. Mặc dù là nó chậm hơn so với cái bên trái, nhưng mà các bạn thấy là ở cái thời điểm chậm này chúng ta vẫn còn thấy là có máu nó vẫn còn lưu thông ở trong cái vùng này. C'est d'ailleurs pour ça que l'AVC, pour l'instant, il est limité au territoire sylvien profond, parce qu'il y a des bottes collatérales du territoire sylvien superficiel. Cái điều đó nó giải thích rằng là cái nhồi máu nó chỉ ở cái vùng sâu thôi, còn cái vùng nông này là nhờ cái bàn hệ, cho nên là máu nó vẫn còn nuôi được ở cái vùng nông của động mạch ở giữa. Voilà, mais là où c'est en diffusion, ça ne circule pas du tout. Là c'est blanc, ça reste blanc, ça reste blanc, ça reste blanc. Thì các bạn thấy cái vùng não này là cái vùng não chết rồi. Đó, thì vì sao vậy? Vì ở trên cái hình tướng máu não hoàn toàn mình thấy dù là ở giai đoạn sớm hoặc là ở các cái giai đoạn sau không có máu lưu thông gì ở trong cái vùng này, tức là nó vẫn hoàn toàn trắng, không có thuốc, không có màu đen ở bên trong. Alors si on met une oroille, une région d'intérêt du côté sain, on regarde la courbe la forme du 1 là, comme ça. C'est la courbe 1. Bây giờ nếu mà mình có thể mình đặt một cái con trỏ mà cái vùng mình quan tâm, ví dụ như cái vùng này là cái vùng ở bên trái ha, là cái số 1, thì mình coi cái đường biểu diễn số 1 là cái đường mà sụt giảm tín hiệu. Đó, thì đây là của cái bên trái, là cái bên bình thường. Les courbes sont juste inversées par rapport au scanner parce que le contraste est noir au lieu d'être blanc. Donc les courbes sont dans ce sens-là au lieu d'être dans ce sens-là. Thì các bạn thấy rằng là cái đường này nè, nó đối ngược với cái đường ở trên CT. Ở trên hình CT ấy, thì cái thuốc cản quang á, nó nếu mà có thuốc cản quang vào thì nó màu trắng, thì cái đường biểu diễn là dương. Trong khi đó ở bên cái hình cộng hưởng từ thì khi mà cái chỗ nào mà có thuốc, tức là có máu lưu thông, thì cái tín hiệu nó bị đen, nó bị sụt giảm, cho nên cái đường biểu diễn đi xuống. Donc là où c'est normal, le contraste il arrive assez vite, il arrive beaucoup et il repart assez vite. Thì cái đường số 1 là cái đường nơi bình thường, thì chúng ta thấy rằng là thuốc nó vào trong cái mạch máu nhanh và nó đạt được cái đỉnh rất là cao, rồi sau đó là nó đi ra khỏi mạch máu nhanh. Là la courbe 3, on a mis dans la lésion, visible en diffusion, c'est mort. Le contraste il n'arrive jamais dans cette région, donc la courbe elle est plate. Ở cái vị trí này là cái đường biểu diễn số 3. Đường biểu diễn số 3 là cho cái vùng mà nó nhồi máu nó đã chết rồi, thì hoàn toàn không có máu lưu thông trong cái vùng này, cho nên cái đường biểu diễn của nó là cái đường nằm ngang. Si on met une région d'intérêt par ici, où on voit que le contraste arrive un peu plus tard, mais il arrive quand même bien, on va obtenir la courbe numéro 2. Đó, thì chúng ta nếu mà để một cái vùng quan tâm của mình đó là cái vùng số 2. Vùng số 2 là cái vùng nông của động mạch não giữa. Thì ở đây chúng ta thấy là máu vẫn tới được, nó tới trễ hơn. Đó, nó tới trễ, tới chậm, nó tới ít hơn. Đó, nhưng mà mình vẫn có máu nó lưu thông, cho nên mình có được cái đường biểu diễn nó lệch ra so cái bên này, tức là máu nó tới chậm hơn, nó tới ít hơn. Đó, rồi sau đó nó đi ra cũng chậm hơn. Dans les AVC, la perfusion elle vous dit là où c'est mort, là où c'est encore vivant. Như vậy thì cái ích lợi của cái hình tướng máu não là nó giúp cho mình biết được cái vùng não nào là cái vùng não đã chết rồi và cái vùng não nào là cái vùng não vẫn còn sống. Et dans la région où c'est encore vivant, elle vous dit si il faut traiter ou pas. Thì nếu mình thấy cái vùng não còn sống như vậy thì mình sẽ đặt câu hỏi tiếp rằng là mình có cần phải điều trị để cứu cái vùng này hay không? Parfois, le taux de perfusion il n'est pas sévère, même si on ne fait rien, il n'y aura pas d'évolution vers la nécrose. Có những trường hợp đó là cái vùng mà nó còn sống đó nó không có lớn quá, thì ngay cả mình không có cần phải lấy một cái khối đi với cái điều trị nội khoa thôi, thì cái chỗ đó nó vẫn hồi phục được nhờ những cái bàn hệ tới. Alors là, vous voyez qu'il y a différentes images en couleur. Ở đây thì chúng ta thấy có nhiều cái hình màu khác nhau. Pour cette image, par exemple, on va mesurer dans chaque point de l'image le take to peak, le temps qu'il faut au point de contraste pour entraîner un changement maximum de contraste dans l'image.
Cái này time to peak tức là thời gian để cho cái thời gian để cho đạt được cái đỉnh mà cái tín hiệu hoặc là cái đậm độ nó cao nhất ha. Tức là cái thời gian này từ đây đến cái đỉnh này đó, hoặc là từ đây đến cái đỉnh này thì mình gọi là cái TCP time to peak. On peut faire différentes cartographies. Là, il y a le MTT. C'est une cartographie qui mesure la largeur de la courbe en chaque point de l'image. Cái MTT là mình đo cái khoảng này là cái khoảng thời gian mà thuốc nó lưu thông ở trong cái vùng này. Đó, cái khoảng từ đây đến đây. Le take to peak et le MTT, ça donne un peu les mêmes renseignements. C'est très sensible à tous les troubles de perfusion. Ça montre tout trouble de perfusion. Hai cái thông số này thì nó rất là nhạy và cho cái ý nghĩa gần giống nhau. Ça montre l'étendue du trouble de perfusion. Nó nói là cái mức độ, cái độ rộng của cái vùng mà được tưới máu. Le CPV, le volume sanguin cérébral, c'est la surface de la courbe. La surface de la courbe. Cái CDP là cái thể tích máu ở trong cái vùng này thì nó là diện tích ở trong cái đường cong này, diện tích ở trong cái vùng này. Ça vous dit si les vaisseaux ils sont perméables ou pas, s'ils circulent ou pas. Nó cho chúng ta biết được là máu có còn lưu thông ở trong cái vùng này hay không. Par exemple, dans la zone de nécrose en diffusion, ça reste noir sur la cartographie de CPV, parce que la surface de la courbe est égale à 0, il n'y a pas de surface. Thì ví dụ như trong cái trường hợp này, cái vùng sâu này thì là cái vùng đã chết rồi thì nó sẽ tương ứng với cái vùng màu đen này. Cái vùng mà không có cái máu tới nuôi là cái đường biểu diễn số 3 và cái diện tích của nó là cái vùng này không có máu tới nuôi. Là où c'est noir en CPV, c'est mort. Đó, thì nếu mà trên cái đường biểu diễn này mà nó nằm ngang và ở đây mình thấy là không có máu ở trong cái vùng này thì mình kết luận đây là cái vùng đã chết rồi. Le plus intéressant, c'est la zone où il y a un trouble de perfusion, où le CPV n'est pas diminué. Một cái chi tiết mà chúng ta nghĩa là quan tâm nhiều là trong cái vùng mà cái vùng nông này đó, thì là cái vùng mà vẫn còn máu tới lui. Cái vùng này là vẫn còn máu tới lui và cái máu này nó cũng không hề giảm. Cette zone, on peut la sauver. Thì cái vùng này mình có thể cứu được. Vous voyez même que le CPV il est augmenté par rapport à l'autre côté. C'est un peu plus rouge du côté où il y a trouble de perfusion. Thậm chí ở đây là mình thấy rằng là cái thể tích máu ở trong cái vùng mà bên thương tổn này thậm chí nó còn nhiều hơn so với đối bên nữa. Parce que s'il y a une diminution de la concentration en oxygène du sang et que les vaisseaux ils sont encore vivants, ils vont se dilater pour apporter plus de sang. Lý do là tại vì cái vùng này là cái vùng mà nó vẫn còn sống và nó nghĩa là nó có cái cơ chế tự điều hòa, nó các cái mạch máu nó sẽ giãn ra để nó thu hút máu tới để nuôi nó. Ça va jusque-là, c'est un peu compliqué. Cho tới đây thì các bạn có rõ không? Hay mình có muốn hỏi lại phần nào? Différence. Le CPV, c'est le volume des vaisseaux qui sont perméables. C'est un volume en millilitres. Le CBF, c'est un débit. C'est le sang qui passe dans ces vaisseaux perméables par seconde, par exemple par minute. Cái CBV thì chữ V là chữ volume ha, tức là thể tích máu nó lưu thông trong đây. Còn CBF là cerebral cái dòng chảy cái flow thì cái này là mình tính bằng ml, còn cái này là mình tính ml trong một cái đơn vị thời gian. Alors, en théorie, et seulement en théorie, le CBF c'est le plus important. Et en pratique, le CBF on oublie, on regarde que le CBV. En pratique, on regarde que le CBV. En théorie, il faudrait regarder que le CBF, mais en pratique, il faut regarder que le CBV. Như vậy thì hai cái này, một cái là cái lưu lượng, còn một cái là cái thể tích, thì cái nào quan trọng hơn? Thì ông nói là về mặt lý thuyết thì người ta quan tâm tới cái lưu lượng, tức là có được bao nhiêu ml trong một đơn vị thời gian. Nhưng mà trên thực tế thì người ta nhìn cái hình CDV chứ người ta không có quan tâm nhiều lắm tới cái CDF.
hỏi được trong cái chỉ số mismatch đó chị, thì cái co nghĩa là cái phần chết nó là diffusion là ta đã thống nhất rồi, còn cái phần mà bị nêm rơ cái là vùng thiếu máu có người là ta sử dụng là Tmax, có người sử dụng là MDT, có người sử dụng CPF, có người sử dụng CPV, thì theo thầy là Je vais vous expliquer mieux. Để tôi sẽ giải. Nghe tiếng Việt luôn, tháo. Quand une artère se bouche, Khi mà một cái động mạch nó bị tắc, au début il y a juste un trouble de perfusion. Pendant les premières minutes, les cellules ne sont pas encore mortes. thì ở đây á, ví dụ như trong cái phút đầu tiên thì cái vùng này là cái vùng có rối loạn tưới máu não. Après, quand l'artère reste bouchée, ce qui est le cas habituellement si on ne fait rien, la nécrose elle va s'étendre dans le trouble de perfusion. Đó, thì nếu mà mình không có làm gì hết thì ở cái vùng trung tâm nó sẽ hình thành cái lõi mà cái mô não nó đã chết luôn rồi, thì nguyên cái vùng lớn này là cái vùng mà có rối loạn tưới máu não đó. Nhưng mà nếu mình sau một khoảng thời gian đầu thì cái chỗ mà nó chết rồi nó nhỏ như thế này thôi. Alors, plus le débit sanguin cérébral diminue, plus le trouble de perfusion est sévère, plus la nécrose va se développer rapidement. Cái cung lượng máu tới não, tức là cái CPF á, mà nó càng giảm thì cái rối loạn tưới máu càng nặng, và cái vùng mà nó chết rồi á, cái vùng hoại tử á, nó sẽ phát triển càng nhanh. Théoriquement, si on ne fait rien, la nécrose elle va s'étendre à tout le trouble de perfusion. Thì về mặt lý thuyết, nếu như mà chúng ta không có xử trí gì cái mạch máu mà nó bị tắc á, thì cái lõi mà hoại tử á, thì nó sẽ chiếm hết luôn cả cái vùng mà bị rối loạn tưới máu. Mais en fait, deux personnes qui bouchent la même artère, par exemple l'artère civienne, ne vont pas développer les mêmes lésions et pas à la même vitesse. Tuy nhiên, bây giờ mình nói là có hai người bệnh nhân cùng bị tắc cái động mạch não giữa luôn. Đó, nhưng thì trên thực tế cái diễn tiến của cái vùng mà não hoại tử này nè không có giống nhau, cái tốc độ nó không có giống nhau. Les gens qui n'ont pas du tout de circulation collatérale, la nécrose elle va se développer rapidement et ça sera étendu. Nếu như mà một cái người mà không có cái bàn hệ hoặc là cái bàn hệ nó không tốt thì cái vùng nhồi, cái vùng mà não mà nó hoại tử á, nó chết luôn á, thì nó sẽ phát triển nhanh hơn, rộng hơn. Il y a des gens qui ont des bonnes collatérales, et le sang il va passer par d'autres artères pour arriver dans le territoire sylvien, et le débit sanguin cérébral il ne sera pas très diminué, il sera un peu diminué mais pas beaucoup. Còn đối với những cái người mà có cái bàn hệ mà tốt á, thì nhờ cái bàn hệ đó máu nó vẫn tới được trong cái vùng mà thiếu, mặc dù nó tới không nhiều, nhưng mà nó vẫn có, thì cái vùng mà rối loạn tưới máu đó nó vẫn còn được nuôi, thì cái phần mà cái mô não mà nó hoại tử nó chết luôn á, nó sẽ nhỏ hơn, khó hơn. Ces gens-là ils développent des lésions mais un peu plus lentement, on a un peu plus de temps pour les traiter. Đó, thì đối với những cái người mà có cái bàn hệ tốt á, thì cái vùng hoại tử, cái vùng mà chết luôn á, nó sẽ diễn tiến chậm hơn, và như vậy thì mình sẽ có thời gian để mình điều trị, mình cứu cái vùng kia, những cái vùng mà ở xung quanh. Si vous travaillez avec un stroke center, vous sauvez des gens qui sont sévères tout de suite et d'autres qui ne sont pas sévères tout de suite. Thì nếu mà các bạn làm ở một cái trung tâm mà tập trung rất là nhiều cái bệnh nhân mà tai biến mạch máu não, thì các bạn sẽ thấy là có những bệnh nhân là ngay từ đầu là cái biểu hiện của họ rất nặng, nhưng mà có những bệnh nhân thì ban đầu cái biểu hiện của họ không có nặng lắm. Le risque de nécrose, théoriquement, il dépend de la diminution du débit sanguin cérébral. Cái bệnh mà nó có trở nặng hay không, cái mức độ thương tổn nó có nặng hay không là nó phụ thuộc vào trong cái cung lượng máu, cái lưu lượng máu, cái CPF tới trong cái vùng này. Ça, c'est la vérité. Le problème, c'est qu'en imagerie, on a du mal à mesurer précisément le débit sanguin cérébral. Thì cái đó mình nói về mặt lý thuyết, nhưng mà trên thực tế mà nhìn cái trên hình ảnh thì mình rất là khó đánh giá cái lưu lượng như thế nào. C'est plus facile de mesurer le volume sanguin cérébral. Cho nên là đo cái thể máu mà tới một
dễ hơn là đo cái lưu lượng máu ở trên hình ảnh học. C'est pas plus facile, mais c'est plus pratique. Thì tôi không có nói là nó dễ hơn, nhưng mà nghĩa là nó thực tế hơn. Soit le CVV est diminué, c'est mort, soit le CVV est augmenté, c'est vivant. Comme ça, c'est facile. Thì nếu mà mình nghĩ vậy thì nó đơn giản và nó dễ hơn. Tức là nếu mà cái thể tích máu tới nuôi nhiều hơn thì cái mô não đó, cái cơ may mà nó sống sẽ nhiều hơn là cái mô não mà cái thể tích máu tới nó ít hơn. Si on veut mesurer le débit sanguin cérébral, souvent les chiffres ne sont pas fiables. Il y a beaucoup de causes d'erreur possibles. Nếu như mà các bạn cố gắng các bạn tính toán cái lưu lượng máu não, cái CPF á, thì thật ra là cái con số này nó phụ thuộc vào rất là nhiều chuyện. Đó, mà nếu mà mình tin nó quá thì mình có thể bị mắc nhiều cái sai lầm. On va avoir des effets de volume partiel qui changent complètement les chiffres. Si vous prenez des vaisseaux étenus par en chiffre normal, par exemple, les chiffres sont faux. Si votre scanner n'est pas bien réglé, les chiffres sont faux. Il y a beaucoup de causes d'erreur. Nói chung là nó có nhiều cái yếu tố nó làm cái nhiễu, ví dụ cái vùng mình lấy nó lớn hay nó nhỏ, hoặc là cái con trỏ đó mình để vô đúng vào trong cái động mạch hay không, thì cái trị số ra cái cung lượng là bao nhiêu thì cái đó nó không có chính xác, nó có nhiều cái làm cho mình sai. Dans les livres, c'est écrit que si le débit sanguin cérébral est inférieur à 10 ml par minute pour 100 grammes de cerveau, ça va mourir. Si c'est 11, c'est vivant. Quand on fait de la radio, ça ne marche pas. Thì ví dụ như trên lý thuyết thì người ta nói rằng là nếu như mà cái lưu lượng máu CPF là dưới 10 ml cho 100 mg não trong 1 phút á, thì cái mô não đó là chết. Còn nếu mà cái lưu lượng đó là 11 ml trên 100 g mô não trên 1 phút thì cái mô não đó là còn sống. Nhưng mà trên thực tế á, mà mình áp dụng cái đó vô trên hình ảnh học á, thì có con số đó nó không chính xác. Vậy sao em có hỏi lại cái câu của em không? Dạ, cái câu em nghĩ là cái tính giữa cái mismatch mà trong cái bị number thì cái lỗi nhồi máu thì người ta đã thống nhất nó là dùng diffusion, còn cái vùng mà bị number có người là dùng time to peak, có người dùng time to max, Tmax, có người là dùng MDT, có người là dùng CVV, có người dùng CVS, thì mình nên khi mình nhìn vào mình nên dùng cái chỉ số nào, thật ra nó cũng hơi mâu thuẫn với các nhà nghiên cứu. Thì theo thầy dùng cái Je n'ai pas parlé du Tmax, c'est ça? Est-ce que quel paramètre on utilise pour évaluer le Tmax? Dans les livres, le Tmax, c'est le mieux. Aujourd'hui, dans un an, ça sera un autre. Le Tmax, c'est très compliqué à calculer. On ne peut pas le faire sur une courbe facilement. Il faut un logiciel. Le Tmax, ça va jusque là à peu près. Je ne sais pas où est la limite du Tmax. Trong sách vở thì nó nói là cái Tmax là coi như là chính xác nhất, quan trọng nhất, nhưng mà ông nói là trên thực tế á, thì cái Tmax là mình là phải ra tới đây nè, đó, nhưng mà ông nói ở đây thì đây ông nói không chính xác, không biết được. Souvent le Tmax, vous n'avez pas accès aux cartographies de Tmax. Si vous avez un scanner Philips, il ne vous donnera pas le Tmax, il vous donnera le CBV, CBF, MTT, TTP, mais pas le Tmax. Ông nói là tùy theo cái máy, tùy theo cái hãng sản xuất, thì những cái mà ví dụ như là mấy cái chỉ số MDT, TTP hoặc là CVV, CVS thì có được cái bản đồ, có được cái biểu đồ, nhưng mà cái Tmax thì không có. Cái phần En pratique, ça n'a pas d'importance. En pratique, le TTP, le MTT et le Tmax, ça donne les mêmes renseignements. Thì ông nói là trên thực tế á, thì cái Tmax với cái TTP với cái MTT này á, nó không có cho nhiều thông tin. Même renseignement. Cho cùng một cái ý nghĩa. En pratique, la théorie c'est différent, mais en pratique, quand vous êtes en train d'interpréter votre scanner, le malade est là, vous regardez TTP, MTT ou Tmax, c'est pareil. Trên lý thuyết á, thì cái Tmax với cái TTP với cái MTT này á, thì nó khác nhau, nhưng mà trên thực hành khi chúng ta có người bệnh có kết quả, có cái hình trước mặt mình á, thì cái Tmax, cái TTP với cái MTT này thì nó cùng một ý nghĩa.
Vous regardez deux choses. Vous regardez une cartographie de temps, TTP, MTT ou Tmax, et vous regardez le CBV. Đó, thì mình có thể chỉ nghĩa là coi cái bản đồ, cái biểu đồ của cái TTP, MTT hoặc là cái Tmax ấy, coi cãi cũng được. Đó, nhưng mà chúng ta phải quan tâm nhiều nhất tới cái bản đồ của CDD. Pour les cartographies, TTP, MTT ou Tmax, vous comparez un hémisphère par rapport à l'autre. Đối với trên thực hành á, thì với hai cái bản đồ này thì mình sẽ so sánh cái bán cầu bên này và cái bán cầu bên kia. Si la différence de délai est inférieure à 2 secondes, il y a peu de risque de nécrose. Nếu như mà cái thuốc nó tới trễ hơn khoảng 1-2 giây thì cái nguy cơ mà cái mô não nó sẽ hoại tử thì không có, ít hơn. Et plus la différence de temps d'arrivée de contraste entre les deux côtés est importante, plus le risque de nécrose est important. Nếu như mà cái sự khác biệt, cái thuốc nó tới trễ hơn cái khoảng thời gian mà nó tới trễ sau á, so với cái bên lầm á, mà nó tới trễ quá thì cái nguy cơ mà hoại tử nhiều hơn. Alors, c'est vrai qu'il y a différents logiciels commerciaux. Hein. Ils ont tous des principes différents. Il y en a qui ne mesurent que le CBV, d'autres qui mesurent à la fois le MTT et le CBV, d'autres qui regardent le Tmax. Ils sont tous différents. Il n'y a pas de, c'est pas homogène. Nghĩa là tùy theo các cái hãng sản xuất, ở trên thị trường thì có nhiều hãng khác nhau, thì mỗi hãng nó tạo ra một cái phần mềm. Có hãng cái phần mềm của nó chỉ đo một cái thông số thì thôi, có hãng thì nó đo nhiều cái thông số khác nhau và không có giống nhau giữa các hãng. Le meilleur logiciel, vous savez lequel c'est? Le meilleur logiciel pour traiter la perfusion. C'est celui que vous avez chez vous. C'est pas Thì celui bây qui est dans giờ les livres. mình thì cũng đâu có cái điều kiện nào để chọn là cái phần mềm nào, thì bây giờ mình có cái phần mềm nào thì mình sẽ làm quen, mình hiểu kỹ cái phần mềm của mình, thì cái đó là cái tốt nhất. On fait comme ça marche quand même très bien. C'est vrai que des fois il y a des situations compliquées. Parfois le malade a une sténose très serrée du côté normal, il a d'aller sur le côté, il y a des causes d'erreur, et ça marche quand même très bien. Đó, thì cái quan trọng á, là nếu mà cái bên bệnh á, mà cái bàn hệ của nó tốt thì cái khả năng mà nó không có bị hoại tử nó sẽ ít hơn. Đó. Thì ông nói trên thực tế là có nhiều cái tình huống nó cũng nên cái ngoe. Ví dụ như thực tế là cái bên có một bên cái hẹp cái động mạch cảnh rất là thích, nhưng mà bên đó là không bị tai biến, trong khi là cái đối bên kia cái động mạch cảnh nó ngon lành nhưng mà nó lại bị tai biến, nó bị cái nhánh khác ở trên cao, thì cái đó trên thực tế thì nó có nhiều cái. Moi, ça fait 25 ans que je fais de l'imagerie de perfusion aux AVC. 25 ans, on était les premiers en France à en faire. Et je dis la pratique, c'est votre logiciel à vous, c'est le plus important. Vous regardez le CBV, là où c'est bas, c'est mort, là où c'est élevé, c'est vivant. Et vous regardez un peu une cartographie de temps. Et vous comparez simplement les deux côtés, vous ne regardez pas trop les chiffres absolus. Ông nói là trong theo cái kinh nghiệm của ổng mà trong 25 năm ổng thực hành về cái tai biến mạch máu não này á, thì ổng thấy rằng là trên thực tiễn thì ổng sẽ xem cái CDP, coi cái thể tích máu nó tới nhiều hay không, và trên cái bản đồ mà CDP đó thì ổng có thể nói được là cái vùng não nào là cái vùng não gọi là chết, còn vùng não nào là cái vùng năng tố trên sáng. Après, si vous n'avez pas d'injecteur automatique, vous pouvez quand même pousser à la main. Nous, pendant longtemps, on a fait comme ça. Ông nói là cái thời gian đầu thì ông không có cái bơm tim tự động mà ông phải bơm bằng tay, tự mình phải bơm bằng tay cái thuốc cản quang. Quand l'injecteur est en panne, il faut faire comme ça aussi, il faut pousser fort, et puis il faut rincer juste derrière avec du sérum physiologique. Thì lúc đó thì mình coi như là bơm một cái bolus mạnh, đó, rồi sau đó mình sẽ bơm cái dung dịch sinh lý thêm để mình đẩy cái thuốc đi, rồi bơm bằng tay. Ça va? Rồi thì các bạn thấy được không? Mình còn
hỏi chi tiết gì thêm? On va voir quelques exemples. Thì bây giờ mình có một số cái ví dụ. Là, par exemple, c'est un patient qui a une lésion. On ne sait pas si c'est un abcès, une métastase, un glioblastome. Bây giờ ở đây chúng ta có một cái thương tổn ở não như thế này, một cái thương tổn giảm mạnh độ ở bên trong và bắt cản quanh viền. Thì bây giờ cái này là một cái áp xe não, hay một cái di căn não, hay là một cái glioblastoma, một cái u nguyên bào đệm hoại tử bên trong. De toute façon, il fallait injecter pour voir la lésion. Thì chắc chắn là chúng ta sẽ phải tiêm thuốc cản quang để chúng ta coi cái cách bắt thuốc của nó như thế nào. Juste avant de faire le scanner après injection, on a fait la séquence de perfusion pendant l'injection. Trước khi mà làm một cái hình gọi là một cái hình CT có tiêm thuốc như thế này, thì lúc mà bắt đầu tiêm á, thì mình sẽ làm luôn cái hình perfusion, một cái hình tưới máu não luôn. Pour les tumeurs, les abcès, la seule chose qu'on regarde, c'est le CBV. C'est simple, on regarde que le CBV. De toute façon, le CBV, c'est toujours la séquence la plus utile. Thì đối với cái áp xe não hoặc là đối với cái u não ác tính đó, thì chúng ta chỉ có coi cái CBV thôi. Donc là, la coque de la lésion n'est pas hypervasculaire. Vous voyez, là où c'est hypervasculaire, au niveau des vaisseaux, c'est rouge. Là, c'est pas rouge autour de la lésion. La lésion n'est pas très vascularisée. Donc, a priori, c'est pas une tumeur maligne. Đối với cái trường hợp cụ thể, cái trường hợp này thì chúng ta nhìn cái vỏ bao của cái thương tổn, thì cái vỏ bao của cái thương tổn này chúng ta thấy không có mạch máu tới nuôi. Nếu mà có máu tới nuôi thì nó sẽ màu đỏ như thế này. Còn ở đây cái vỏ bao này nó không có máu tới nuôi, như vậy thì nhiều khả năng đây nó không phải là một cái u ác tính. Si vous faites juste le scanner avec injection, sans la perfusion, parfois vous ne pouvez pas dire ce que c'est. Le traitement il est complètement différent. Si c'est une métastase, il faut l'opérer. Si c'est un abcès, on peut faire une ponction, des antibiotiques. Bây giờ có cái hình không tiêm thuốc, rồi xong có cái hình tiêm thuốc. Nếu mà chúng ta chỉ có một cái hình này không thôi, tức là chúng ta có cái hình mà sau cái tiêm thuốc, rồi bắt cản quang viền dày, thì nhiều khi chúng ta cũng không nói được nó là áp xe hoặc là u hay di căn. Nhưng mà nếu như mà trước đó chúng ta làm cái hình tưới máu não, thì với cái hình này chúng ta nói được cái này phải là u. On n'a pas besoin de chiffres, on regarde, on voit ça c'est des vaisseaux, on voit qu'il y a des vaisseaux dans les sillons, donc quand il y a des vaisseaux c'est rouge, là c'est pas rouge, donc il n'y a pas beaucoup de vaisseaux. Thì thật ra chúng ta không có cần phải có cái con số chính xác là cái lưu lượng nó là bao nhiêu. Ở đây chúng ta nhìn cái nào mà màu đỏ đó là cái đó có mạch máu, và ở đây thậm chí mình thấy là cái mạch máu này nó đi vào trong các cái rãnh vỏ não. Còn cái thương tổn này ở cái viền xung quanh cái vỏ bao của nó không có máu tới luôn, cho nên nó phải cái này nó phải u. Là c'est une tumeur maligne, parce qu'il y a beaucoup de vaisseaux. Trường hợp này nó là một cái u ác tính có nhiều mạch máu tới lui. Ça c'est le CGV, vous voyez que c'est tout rouge. Đây là cái bản đồ mà CGV, thì các bạn thấy là có rất là nhiều mạch máu, nó toàn là màu đỏ không thôi. Et les autres cartographies, CPF, TTP, MTT, mais on les regarde même pas, on regarde juste le CBV. Mấy cái mà CDF, MTT hoặc là TTP thì chúng ta cũng không có quan tâm đến nhiều. Là on a une lésion, c'est une tumeur maligne, c'est hypervasculaire, c'était une métastase. Trong cái trường hợp này thì ở đây chúng ta cũng có một cái thương tổn, thì trước khi mà mình làm cái hình mà sau tiêm cản quang đó, thì mình lấy cái cản quang đó mình làm cái tưới máu não luôn. Thì ở đây mình thấy là trong cái vùng thương tổn này máu tới nuôi rất nhiều. Đó, thì nó là một cái thương tổn ác tính, và đây là một cái di căn từ cái ung thư phổi. Dans les AVC, c'est pas la peine de faire une perfusion pour tout le monde. Trong cái trường hợp mà tai biến mạch máu nuôi thì không phải là tất cả bệnh nhân mà thiếu máu nuôi chúng ta đều làm cái hình tưới máu não. Si le patient il arrive 24 heures ou 48 heures après son AVC, il n'y aura pas de traitement à faire en urgence. Ça ne sert à rien de faire la perfusion. Ví dụ như bây giờ bệnh nhân này đúng là lâm sàng là bị tai biến mạch máu não, nên là tới bệnh viện là 24 tiếng đồng hồ rồi. Sau khi mà khởi phát cái triệu chứng thì như vậy thì không có một cái, mình không có cái điều trị nào khẩn cấp hết, mình không có cần phải làm một cái gì khẩn cấp cứu. Parfois aussi, sur le scanner sans injection, on voit déjà un caillot dans l'interstitienne. On sait que le patient a un AVC, que l'occlusion elle est proximale, et qu'il faudrait faire une thrombectomie, théoriquement. Thì ví dụ như giả sử một cái trường hợp khác,
lâm sàng cũng là tai biến mạch máu não. Rồi chúng ta chụp cái hình CT không thuốc thì chúng ta thấy có cái cục huyết khối ở trong cái động mạch, ở động gần. Thì chúng ta biết rằng là cái bệnh nhân này thì nên cần được phải lấy cái huyết khối, thì lúc đó mình mới làm những cái tưới máu này. Par contre, c'est intéressant si c'est un AIT par exemple, ou c'est un AVC de petite taille qui n'est pas très sévère, le scanner sans injection est normal, l'angioscanner est normal, il faut aller jusqu'à la perfusion, on saura si c'est un accident ischémique ou autre chose. Bây giờ có một cái trường hợp khác nữa là cũng không có nuôi, nhưng mà cái thương tổn của nó nhỏ. Trên cái hình mà không thuốc đó thì mình cũng không thấy gì. Trên cái hình mà CTA, CTO mình cũng thấy nó bình thường. Đó, thì mình nên đi tới tận cùng, mình sử dụng cái hình tưới máu não này để mình coi nó có phải là một cái nhồi máu mà cái diện tích nó nhỏ hay không, hay nó là cái gì khác. Après, choisir de traiter ou pas le malade dans la vie réelle, c'est pas toujours facile. Hein, c'est pas comme dans les livres, c'est bouché, on trouve une hépatorectomie. Des fois, les patients ont des facteurs de risque d'hémorragie, il y a plein d'autres choses à prendre en compte. On hésite, à ce moment-là, ça peut être utile de faire la perfusion. Trên thực tế thì không phải người bệnh nào nó cũng giống như là mô tả trong sách. Ví dụ như mình nói là ở cái người bệnh này cũng là tai biến mạch máu não, nhưng mà trên cái người bệnh này nó có thêm nhiều cái nguy cơ khác, ví dụ như bệnh tim hoặc là rối loạn về trong máu hay nào kia chẳng hạn. Thì để quyết định là nó là một cái điều trị mạnh gì hơn hay không, thì cái hình tưới máu não này nó có thể cho mình thêm thông tin để mình quyết định rằng là có nên cứu cái vùng mà thiếu máu nuôi hay không. Comme je vous dis, la perfusion pour les AVC, c'est surtout intéressant pour les AVC qui ne sont pas très sévères, même les AIT. Như tôi nói với các bạn đó là cái tưới máu não, CT tưới máu này nó sẽ có lợi trong những cái trường hợp mà cái trên lâm sàng bệnh nhân cái biểu hiện bệnh nhân không nặng hoặc là những cái tai biến mạch máu não thoáng qua. Đó, thì hai cái trường hợp đó để mình có cái kết luận mà sau cùng thì mình nên có cái hình tưới máu não. Qu'est-ce que vous pensez de ce patient? Suspicion d'AVC? Các bạn nghĩ gì về cái hình này? Cái hình này các bạn có thấy cái thương tổn mà của thiếu máu nuôi không? Pas facile. Quand on n'a pas la clinique, c'est pas facile. La clinique, c'est suspicion d'accident ischémique, c'est bien droit, je pense. Cái lâm sàng thì on ne sait pas la clinique. Vous avez traité với cái hình này thì ổng nghĩ rằng là chưa biết lâm sàng là gì, nhưng mà với cái hình này thì ổng nghĩ là tai biến mạch máu não là ở giữa bên phải. Là, c'est difficile. Đó, thì trường hợp này cũng là một trường hợp khó. Si vous faites la perfusion, c'est plus facile. Với cái hình mà không thuốc thì chúng ta khó, chúng ta không nói được gì hết. Nhưng mà với cái hình tưới máu não thì chúng ta sẽ dễ hơn. Vous trouvez pas ça plus facile, vous? Moi, je trouve ça plus facile. Đó, thì tại sao mình chọn cái gì mà nó dễ hơn cho mình? Thì các bạn nên chọn cái tưới máu đi. Moi, ça me fait pas peur de faire la perfusion. Đó, cho nên là tôi thì vẫn thích làm cái hình mà tưới máu não. Làm tưới máu não. Donc là où c'est rouge, c'est mort, là où c'est vert, c'est encore vivant. Cái gì mà màu đỏ ở trên đây là cái vùng não đã chết rồi, cái vùng màu xanh là cái vùng vẫn còn máu tới lui. Ça va? Được không? Các bạn thấy được không? On fait une petite pause. Mình nghỉ ra làm chút.